Cá mà cái tầm to như này mà rán này ăn thơm lắm. Này mà chấm mắm ớt quên sầu. Giá luộc cái này tăng cường ngóc. Đấy. Cá rán. Đây, cá rán nó phải to, cái này ăn nó mới phê này. Này ăn nó mới dai này, mới thơm. Đấy thì chỉ cần cho hơi hơi như này thôi. Hai mặt hơi hơi với sau đảo lại. Càng luôn ngon cái cá này nhìn cái khối thịt của nó to này, chấm mắm ớt thì thôi rồi không còn cái gì để mà nói. Đấy. Thơm ngon, thơm vàng béo ngậy rồi. Mắm tỏi ớt nữa là phê trên bờ đê luôn. Cá câu này ăn mới sướng này, cá ra chợ mua thì không nói chuyện.